Vâng, có hộ chiếu vaccine rồi thì người dân sẽ dễ dàng đi du lịch đến nhiều quốc gia trên thế giới, và trong đó thì chắc chắn là sẽ có Singapore. Singapore lâu nay vẫn được biết đến là một trong những điểm đến ưa thích của khách du lịch Việt Nam và quốc tế. Ngay sau khi Singapore mở cửa thì khách du lịch Việt đã quay trở lại để có thể khám phá đảo quốc Sư Tử với nhiều những trải nghiệm mới. Theo Tổng cục Du lịch Singapore, chỉ trong 2 tuần cuối tháng 4, ngay sau khi các điều kiện nhập cảnh được nới lỏng, lượng du khách Việt Nam tới Singapore đã tăng mạnh, chiếm tới 30% tổng lượng khách đến từ đầu năm nay. Các điểm du lịch như tổ hợp rùa ở sân bay Changi, đảo Sentosa hay rừng nhiệt đới Garden by the Bay tiếp tục là những điểm đến ưa thích của du khách Việt Nam. Quay trở lại Singapore thực sự là một cái ấn tượng. Tôi không nghĩ là cái Covid nó lại có dừng chân ở nơi đây. Tại vì tôi thấy cái cảnh vật nó rất là bình yên. Ở đất nước này thì chúng ta thấy là thứ nhất là sạch sẽ, thứ hai là một sự cảm nhận được cái sự là an toàn. Sau 2 năm gần như đóng cửa bởi đại dịch Covid-19, Singapore mở cửa trở lại với một chiến dịch toàn cầu có tên Singapore Reimagine, với ý nghĩa là hình dung lại Singapore với những trải nghiệm mới mẻ và đầy sáng tạo. Chúng tôi muốn mời các khách du lịch từ khắp nơi trên thế giới đến với Singapore để giới thiệu những điều chưa từng được biết tới, bao gồm những trải nghiệm được làm mới tới các khách du lịch với các biện pháp an toàn và phòng dịch nâng cao được triển khai. Theo đó, các du khách được trải nghiệm tại các điểm tham quan du lịch mới, những ý tưởng ẩm thực mới lạ và nhà hàng danh tiếng, được khám phá các khu phố độc đáo, trải nghiệm mua sắm với thương hiệu Made with Passion, kiến tạo từ đam mê. Điểm đáng chú ý là các doanh nghiệp du lịch Singapore đã tận dụng thời gian vắng khách trong mùa dịch để đầu tư, nâng cấp hạ tầng với nhiều trải nghiệm mới để sẵn sàng đón du khách trở lại. Chúng tôi đã đầu tư xây dựng Sky Helix Sentosa là vòng quay không gian mở 360 độ ở độ cao 79 m so với mực nước biển, cung cấp góc nhìn tuyệt vời toàn cảnh 360 độ về đảo Sentosa. Đây cũng là điểm du lịch không phát thải carbon đầu tiên của Sentosa. Khách du lịch Việt Nam chiếm phần lớn trong số du khách đến với Sentosa. Họ thường đi thành các đoàn đông. Với việc mở cửa biên giới hiện nay, chúng tôi rất vui mừng được chào đón các du khách Việt Nam quay trở lại Sentosa. Năm 2021, lượng khách quốc tế đến Singapore đạt 330.000 lượt người, với tổng doanh thu từ du lịch đạt 1,9 tỷ đô la Singapore. Việt Nam hiện nằm trong top 10 thị trường du lịch quốc tế của Singapore. Với sự đầu tư chuẩn bị bài bản, cùng với một loạt các sự kiện du lịch lớn diễn ra từ nay đến cuối năm, du lịch Singapore đã sẵn sàng phục hồi trở lại, mạnh mẽ và bền vững hơn. Get away for the weekend. I'm